sigo con Miss Filipinas. Qué preciosura de outfit de llegada. El bordado me pareció una fantasía absoluta y claramente representando la cultura de su país. Perú se gana un puesto entre las mejores porque sí, todo que ver en su punto elegante y haciendo honor también al país anfitrión de este año. La posición número 11 se la voy a dar a Indonesia. Thank you. So inyo pong napanood mga kapolitika ang mga latest na mga video clip ng ating candidate dito pa rin sa nagaganap na Miss World 2026 sa Vietnam dahil kahapon yung kailang day 2 ng kanilang competition or mga activities dito sa nasabing beauty pageant competition. So sabi dito, on day 2 of Miss World Festival in Vietnam, August 9, contestants took part in the Sharing Smiles Spreading Love charity program in Quang Ninh. Delegates, alongside reigning title holders, visited local centers and hospitals to present scholarships and gifts to disadvantaged children, while ongoing contestant arrivals continue at Halong Bay. Distributed scholarships to students and gifts to orphan and disadvantaged children under the Sharing Smiles Spreading Love initiative. So kahapon is charity po ang ginawa ng mga delegates dito sa Miss World 2026 at nung gabi na is yung kanilang dinner mga kapolitika dito sa Halong Bay Resort. Miss World Philippines 2026 Asia Rose Simpson shines on this light turquoise satin gown with opera gloves during tonight's Miss World 2026 welcome dinner at the Intercontinental Halong Bay Resort. So napansin kaagad ng ating mga netizen ang napakaganda na si Asia Rose Simpson dito sa kanyang isinuot sa kailang Halong Bay Resort dinner. At maganda rin yung ayos, yung styling at ang sabi pa nga ng ating mga netizen ay nakikinig daw itong si Asia Rose sa mga suggestions sa kanya kasi ang comment ng ating mga pageant supporters ay kinakailangan daw always mag-smile nitong si Asia Rose at nakinig naman itong si ating candidate dito sa Miss World 2026. So napakaganda, napakaamo ng mukha niya mga kapolitika, napakalinis tingnan ni Asia Rose Simpson at in fact ngayon ay isa siya sa mga frontrunner dito sa mga hot pick ng mga Latinos at kasama siya sa top 15 na nagugustuhan na pupusuan ng mga Latinos dito sa kanilang beauty pageant competition na nagaganap sa Vietnam. So pinanood natin ito, nakita natin itong video ni Ramiro Barrio na kilalang Latino influencer or vlogger pagdating sa mundo ng beauty pageant. At according sa kanya is pasok po si Asia Rose Simpson dito sa top 15 ng Miss World 2026. Kasama niya po dito ang yung isa sa mga frontrunner mga kapolitika na pinag-usapan natin kahapon, ang pambato ng Bolivia. Andito rin si Argentina, si France, Tanzania, Brazil, Colombia, India, Venezuela, Dominican Republic, Vietnam, Indonesia, Peru, Philippines, Nicaragua at Cayman Island. So yun yung top 15 ng kilalang pageant vlogger at influencer na si Ramiro Barrio. So inyo din pong napanood itong pambato rin ng Vietnam mga kapolitika sa Miss World na si Leng Nguyen dahil magka-roommate nga po sila, na i-report natin si Vietnam at itong si Asia Rose Simpson na kung saan is magkasama sila sa isang room. So mabait naman itong si Leng Nguyen dito kay Asia Rose and we hope na magkasundo sila talaga all throughout the competition. Okay? So aside from this is nakilala pala natin mga kapolitika, napanood natin yung tatay nitong si Asia Rose Simpson na nagbigay ng mensahe doon bago siya umalis sa Pilipinas papunta sa Vietnam. So tatay pala ni Asia Rose Simpson yung isa sa mga nagsalita doon or nag-speech bago yung kanyang paglipad papunta sa Vietnam. At mula po dito sa Miss World is dito naman po tayo sa ating ibinalita recently lang mga kapolitika, yung Queen of Philippine Island kung saan is mga bigating mga beauty queen ang sasali at in fact na-report na nga po natin doon at meron ng official confirmation ang pagsali nila Atisa Manalo, itong si Iliana Marie Aduana, nila
Michelle D daw at marami pang iba. So mga kilala at napakaraming mga beauty queens ang sasali dito sa Queen of Philippine Island. Dahil ang pa-premyo daw according dito sa nakikita, nababasa natin sa social media is nasa 25 million. So 25 candidates are fighting for 25 million pesos. So ang sabi naman ng ilan, dahil nga napakarami nitong mga candidates dito sa Queen of Philippine Island, ay parang isa daw itong survivor mga kapolitika, isang extra challenge kung saan is maglalaban-laban yung mga candidates. So hindi talaga siya entirely isang beauty pageant competition, kundi parang extra challenge na kung saan is merong ipapagawa sa kanila at isang reality show. So yun daw po ang isang meron namang iba na nagsasabi na baka isa daw itong movie. So abangan na lang siguro natin ang update sa mga susunod na araw. So far mga kapolitika, yun po ang ating pinaka-latest na update dito sa mundo ng beauty pageant. At narito naman po ang activities ng mga candidate dito sa Miss World 2026 sa Day 2 ng kanilang competition. Những gương mặt đầu tiên của Miss World 2026 đã lần lượt đặt chân đến Quảng Ninh, trong đó có Hoa hậu Thế giới 2021 Carolina Bielowska, đương kim Nam vương Thế giới Daniel Mejia, cùng với các thí sinh đến từ Philippines, Indonesia, Pháp, Belize, quần đảo Cayman và Nicaragua. Tôi thực sự rất hào hứng khi được trở lại Việt Nam. Tôi có rất nhiều kỷ niệm tuyệt vời ở đất nước này. Đây là lần thứ 4 tôi đến Việt Nam và Việt Nam luôn giữ một vị trí thật đặc biệt trong trái tim tôi. Với nhiệm kỳ của mình, tôi đã từng đến đây tham dự vòng chung kết, được gặp gỡ toàn bộ ekip và thật tuyệt khi được trở lại. Lần trước khi tôi tìm hiểu về Việt Nam, Quảng Ninh và Vịnh Hạ Long là những địa danh khiến tôi đặc biệt ấn tượng. Khi ấy tôi chỉ mong một ngày được tận mắt nhìn thấy nơi này. Và thật tuyệt vời khi chưa đầy 2 năm sau, tôi đã có cơ hội trở lại Việt Nam và được trực tiếp khám phá vẻ đẹp của Quảng Ninh. Toàn bộ 118 thí sinh tham dự Miss World 2026 dự kiến có mặt đầy đủ vào ngày 9 tháng 8 để sẵn sàng tham gia các hoạt động tại Quảng Ninh. Ấn tượng đầu tiên của tôi khi đến Quảng Ninh là thực sự choáng ngợp trước vẻ đẹp nơi đây. Mọi người đón tiếp chúng tôi rất thân thiện, chu đáo. Nơi lưu trú cũng khiến tôi rất ấn tượng, căn phòng rộng rãi và tiện nghi. Tôi thực sự rất vui khi được có mặt tại đây. Tôi đã tìm hiểu về đất nước các bạn và chọn áo dài để mặc trong dịp này. Đặc biệt áo dài của tôi có hai màu xanh và trắng, cũng là hai màu trên quốc kỳ Nicaragua. Tôi hy vọng qua hình ảnh này các bạn sẽ hiểu hơn về đất nước chúng tôi và tôi cũng có cơ hội hiểu hơn về Việt Nam và Quảng Ninh. Tôi kỳ vọng hành trình tại Quảng Ninh sẽ thật tuyệt vời. Tôi rất vui khi có cơ hội gặp gỡ những người bạn mới, khám phá văn hóa và những điều khác biệt nơi đây. Tôi thực sự biết ơn và háo hức với những trải nghiệm đang chờ đợi phía trước. Quảng Ninh thực sự rất tuyệt vời. Tôi rất háo hức được tìm hiểu thêm về văn hóa, con người và ẩm thực nơi đây và khám phá những vùng đất khác của Việt Nam. Từ ngày 8 tới ngày 12 tháng 8 tại Quảng Ninh, các thí sinh Miss World sẽ tham gia các hoạt động tiệc chào mừng, hoạt động an sinh xã hội, chương trình khai mạc Miss World 2026 với chủ đề